Tôi vì thất nghiệp, vô tình đi vào nhà hàng quy tắc và làm phục vụ. Khách đến ăn cơm, không có người sống. Ngay cả tiền ăn cũng là đôi mắt sống. Một thời gian trước, công ty chúng tôi đã đóng cửa. Để tiết kiệm chút tiền về quê đón năm mới, tôi đã để mắt đến khu phố của chúng tôi. Thông tin tuyển dụng của một quán ăn nhanh, nhân viên thu ngân, lương ngày 800. Nếu như làm công việc này trong 1 tháng, tiền lương còn nhiều hơn so với khi tôi làm ở công ty cũ. Mặc dù thời gian có chút kỳ lạ, nhưng nếu có tiền cũng không phải là không được. Dù sao thì lương cũng trả theo ngày, nếu không làm được thì nghỉ. Sau khi gọi cho ông Quỷ, ông ấy nói với tôi, bảo tôi đợi anh ấy ở một con đường nhỏ bên cạnh khu phố. Ngày hôm sau lúc 7 giờ tối, tôi đến con đường nhỏ đúng giờ. Có một người mặc áo khoác đen, là một người đàn ông đeo khẩu trang đen dường như đang đợi tôi ở đó, và gọi tên tôi. Sau đó dẫn tôi đến tầng 1. Vị trí của quán ăn nhanh, mặc dù lạ, nhưng trang trí vẫn rất tốt. Một chút cảm giác của một nhà hàng thức ăn nhanh kiểu Mỹ, cửa hàng cũng rất sạch sẽ. Sau khi Quỷ tiên sinh đưa tôi vào, liền để tôi thay đồng phục màu đen của nhân viên bán hàng. Trong cửa hàng chỉ có một nhân viên là bạn. Nội dung cụ thể của doanh nghiệp và công việc của nhân viên được bố trí trong tủ ở quầy thu ngân. Bạn tự xem đi. Nói xong đoạn văn này, ông Quỷ vội vàng bỏ đi. Tôi dựa vào những gì anh ta nói, mở tủ ở quầy thu ngân. Chỉ thấy bên trong của Nhiên có một cuốn sách nhỏ. Trên trang bìa viết 4 chữ lớn quy tắc sinh tồn. Thứ nhất, quán ăn nhanh mở cửa lúc 8 giờ tối. Vui lòng mở cửa đúng 8 giờ. Tất cả khách đều không phải người sống. Xin đừng quá ngạc nhiên. Thứ hai, tất cả nguyên liệu cần thiết cho công việc của quán ăn nhanh đã sẵn sàng, đặt trong tủ lạnh và bàn làm việc. Nhân viên chỉ cần hoàn thành mỗi bữa ăn theo quy trình quy định là được. Tất cả đồ ăn nhẹ phải tuân thủ nghiêm ngặt công thức có sẵn. Công thức chế biến được dán trên tường của sản phẩm tương ứng, thuận tiện cho nhân viên tham khảo. Thứ ba, sau khi mở, mỗi giờ đều sẽ có giám sát viên mặc đồ đen đến thăm cửa hàng. Nếu giám sát yêu cầu, xin vui lòng hoàn thành kịp thời, nhưng đừng liên lạc với người giám sát. Khách mặc đồ đỏ không ăn hành tây. Khách mặc đồ trắng không được uống Coca-Cola. Thứ năm, không ăn bất kỳ thực phẩm nào trong cửa hàng ngoài nước uống. Thứ sáu, khi tiếng hát đêm Giáng sinh vang lên, vui lòng tìm một nơi để giấu toàn bộ cơ thể của bạn trong nhà, không để cơ thể tiếp xúc với ánh sáng. Thứ bảy, tất cả những thứ khách hàng sử dụng để thanh toán, vui lòng đặt tất cả vào hộp màu đen dưới quầy thu ngân. Thứ 8, sau giờ làm việc xin vui lòng không lấy đi bất kỳ mặt hàng nào trong cửa hàng. Nhìn vào những quy tắc kỳ lạ này, tôi nổi da gà. Thôi đi, hay là không làm nữa vậy? Tôi đi về phía cửa, nhưng lại phát hiện cửa chính bị khóa chết. Không thể đẩy được. Nhà hàng ở tầng hầm, còn có khách không phải người sống. Tôi nhận ra có gì đó không ổn, nhưng bây giờ không thể rời khỏi đây. Trái tim tôi khẩn trương, vậy chỉ có thể làm xong tối nay thôi. Điện thoại bây giờ cũng không có tín hiệu, cũng may là đầy tin. Tôi liếc nhìn thời gian, phát hiện bây giờ đã là 7:30 rồi, còn nửa tiếng nữa là mở cửa. Tôi đã làm quen với toàn bộ cửa hàng và nhà bếp, xem thêm vài lần quy tắc, cho đến khi chuông báo thức 7:59 của tôi vang lên đúng giờ. Tôi nhanh chóng chạy ra cửa, nắm tay nắm cửa. Tôi đến 321. Khi thời gian điện thoại di động trở thành 8 giờ, tôi mở cửa quán ăn đúng giờ. Nhưng mặc dù cửa có thể mở được rồi, nhưng tôi vẫn không ra được. Một cái gì đó giống như một luồng khí bị chặn trước cửa, tạo nên một bức tường vô hình. Giờ phút này, trái tim tôi như muốn chết rồi. Tôi đành quay lại quầy. 20:05, vị khách đầu tiên bước vào cửa hàng. Tôi vẫn ở trong quầy thu ngân xem đi xem lại quy tắc sinh tồn. Một người đàn ông cao gầy mặc áo đen đột nhiên xuất hiện trước mặt tôi. Đặc điểm của người đàn ông này rất mơ hồ, mặt nhợt nhạt khủng khiếp. Mắt cũng chỉ có màu trắng, trống rỗng không biết nhìn về đâu. Xin chào, tôi muốn một chiếc bánh pizza gà. Người đàn ông nói, tôi thấy răng của anh ta như cá mập. Răng gãy dày và sắc nhọn, dưới ánh đèn có ánh kim loại màu bạc. Tôi gọi đồ ăn cho anh ta trên máy tính. Những từ bật ra làm tôi giật mình. Trên máy tính hiển thị một hàng chữ. Phát hiện khách là bóng ma Trường Thọ. Vui lòng thu tiền nhãn cầu của 8 con vật nhỏ. Thưa cô, nếu tôi nhớ không nhầm, tổng cộng là 8 nhãn cầu phải không? Tôi sợ đến nỗi không dám nói, chỉ biết gật đầu. Tôi nhìn bóng ma gầy, bàn tay rộng thọc vào túi. Sau đó cầm 8 cái nhãn cầu ra, ngay cả nhãn cầu có dây thần kinh đang đập cũng đem ra. Tôi chợt nhớ ra quy tắc thứ 7. Những gì khách thanh toán phải bỏ vào hộp màu đen dưới quầy thu ngân. Cô phục vụ, mau cầm lấy đi. Bóng ma Trường Thọ cười lại đưa tay vào một chút. Không có cách nào, tôi chỉ có thể chịu đựng sự buồn nôn, lấy 8 nhãn cầu bằng cả hai tay, sau đó bỏ vào hộp.
Bóng ma Trường Thọ thấy tôi cầm lấy nhãn cầu, hài lòng tìm một chỗ ngồi xuống. Tôi dám chạy vào bếp, mở vòi nước trong bồn rửa, tiếp tục trà sát tay tôi. Sau khi rửa không biết mấy lần, cuối cùng tôi nhận ra mình phải chuẩn bị bữa ăn. Tôi đi đến bàn làm việc, nhìn công thứ làm. Cái bánh bít xơ gà này cho 15g nước sốt bít xơ lên bánh theo thứ tự. Xúc xích thịt tươi 35g và một loạt các vật liệu khác mới có thể làm xong. Quy tắc 2, tất cả đồ ăn nhẹ phải được làm theo quy định nghiêm ngặt. Tôi dựa theo công thức không dám bất cẩn chút nào. Sau khi chuẩn bị mọi thứ theo yêu cầu, cho bánh vào lò nướng, tôi thở phào nhẹ nhõm. Sau đó vừa chuẩn bị trở lại quầy thu ngân, quay đầu lại phát hiện bóng ma Trường Thọ đứng sau lưng tôi. Cô phục vụ, bữa ăn của tôi đã xong chưa? Tôi thất nghiệp, vơ nhầm nhà hàng quy tắc làm bồi bàn. Ngày đầu tiên làm việc, đã gặp những vị khách như những bóng ma. Khi tôi làm xong bữa ăn và chuẩn bị về quê thu ngân, hắn đột nhiên xuất hiện phía sau tôi. Cô phục vụ, bữa ăn của tôi đã xong chưa? Tôi đã bị sốc, suýt nữa thì kêu lên. Quy tắc đầu tiên, không thể lộ vẻ ngạc nhiên. Tôi nhanh chóng lấy tay che miệng. Sắp xong rồi. Thưa ngài, tôi có thể nghe thấy giọng mình run rẩy. Xin lỗi, gian bếp của chúng tôi không được vào tùy tiện. Người đàn ông gật đầu rồi trở về chỗ ngồi. Tôi nhìn về phía cửa bếp sau, đột nhiên phát hiện trên đó treo một tấm bảng gỗ. Tôi lật lá bài lại, nhìn thấy một dòng chữ viết trên đó, trọng điểm phía sau nhà bếp. Bất kỳ sinh vật nào ngoại trừ nhân viên cửa hàng đều bị cấm vào. Thẻ này có tác dụng bắt buộc và có hiệu lực sau khi lật sang mặt trước. Nhưng sau khi nhân viên cửa hàng lật ngược thẻ gỗ thì không thể ở lâu đằng sau bếp. Cứ 30 phút phải rời đi một lần. Bây giờ tấm bảng gỗ này đã bị tôi lật thành mặt trước rồi. Như vậy, nhà bếp là nơi trú ẩn của tôi. Nếu gặp nguy hiểm thì trốn vào. Mặc dù chỉ có thể ở lại tối đa 30 phút. Tôi ra khỏi bếp và quay lại quầy thu ngân. Nhìn thấy một cô gái đứng trước quầy thu ngân. Cô ấy mặc bộ đồng phục màu xanh dính máu. Xin chào, xin hỏi bạn cần gì? Cô gái đưa cho tôi một tờ giấy. Trên đó viết một hamburger gà rán, một chai nước cam. Tôi gật đầu, đặt hàng cho cô ấy. Sau khi hoàn thành đơn hàng, chắc chắn rồi. Trên máy tính lại xuất hiện một dòng chữ. Phát hiện khách là cô gái Câm bị bắt nạt, xin vui lòng thanh toán 4 lưỡi của kẻ bắt nạt. Cô gái Câm nhìn tôi, trong mắt đỏ ngầu, như máu rất đáng sợ, chỉ có khóe miệng hơi nhô lên. Đơn hàng của bạn đã hoàn thành, cần phải trả tiền bằng 4 cái lưỡi của kẻ bắt nạt bạn. Tôi cắn răng nói đoạn văn này. Sau đó thấy cô gái Câm từ phía sau móc ra 4 cái lưỡi đưa cho tôi. Chị ơi, nhất định phải cầm chắc nhé. Người phụ nữ Câm cười tê tét ra một đường cong rất lớn. Sau khi tôi bỏ lưỡi người vào hộp, lại vào bếp sau. Phương pháp làm hamburger gà rán: đun nóng miếng bánh mì bằng lò xào sóng trong 1 phút. Thêm một miếng rau diếp, 10g nước sốt salad, 10g nước sốt cà chua, cả một miếng gà rán cay đã chiên trong 4 phút. Tôi sẽ lấy nó từ tủ lạnh, lấy ra một miếng gà rán ngọc đông lạnh, khoảnh khắc ném vào nồi dầu một lần nữa. Điện thoại cũng đặt đồng hồ báo thức rồi. Làm xong những chuyện này, tôi nghe thấy tiếng đinh. Chiếc bít sư mà người đàn ông gọi lúc trước đã nướng xong rồi. Tôi vội vàng cho anh ta ăn. Sau đó quay lại bếp sau. Khoảnh khắc điện thoại đổ chuông, tôi lấy ra cái bánh hamburger và nước trái cây. Khi cùng nhau gửi đến bàn của cô gái Câm, cô gái Câm lại mở miệng nói chuyện. Chị ơi, chị và em cùng ăn có được không? Tôi run lên vì sợ hãi, căng thẳng thần kinh. Hoa Hoan, có phải chị rất tò mò tại sao em lại nói chuyện được không? Cô gái Câm cười và thè lưỡi ra. Đây đều là lưỡi của những kẻ bắt nạt em. Em cắt lưỡi của họ xuống, tất nhiên là có thể nói chuyện lại rồi. Tôi cảm thấy như tất cả các sợi lông của tôi đã đứng lên. Tôi muốn quay lại quầy thanh toán, nhưng lại bị cô ta kéo lại. Chị ơi, chị cũng không muốn chơi với em sao? Khoảnh khắc cô ấy kéo tôi sang một bên, tôi nhìn thấy trong tay cô ấy có một vũ khí phát sáng. Chị đương nhiên muốn rồi. Tôi cảm thấy những lời nói, nó không còn được kiểm soát bởi bộ não nữa. Chỉ là chị còn phải làm mà. Chờ ta làm rồi mới chơi với em được không? Người phụ nữ câm lặng nhìn tôi nửa giờ. Tôi lo lắng quan sát phản ứng của cô ta, sẵn sàng lao vào bếp. Cũng may cô gái Câm cuối cùng vẫn gật đầu. Chị ơi, đừng nuốt lời nhé. Tôi cũng gật đầu, chạy vào sau bếp. Trong nháy mắt đã qua hơn 1 giờ. Gần 10 giờ rồi. Trong thời gian này, người đàn ông và cô bé ăn xong rồi rời đi. Sau đó không còn khách nào nữa.
Chỉ có đến 9 giờ. Một giám đốc mặc đồ đen đúng giờ vào cửa hàng. May mắn thay, anh ta chỉ đơn giản là đi vòng quanh cửa hàng, không nói gì mà bỏ đi. Nhưng khi tôi nhìn vào điện thoại, khi thời gian trở thành 10 giờ, người giám sát trước đó lại vào. Hắn lần này ánh mắt nhìn thẳng vào tôi. Mặt sàn trong cửa hàng không đủ sạch, phải lau thêm một chút nữa. Quy tắc 3 yêu cầu của giám sát viên phải được hoàn thành kịp thời. Nhưng tôi không thể liên lạc với giám đốc. Vì vậy, tôi đi thẳng vào bếp sau, lấy cây lau nhà ra, dùng cây lau nhà lau toàn bộ mặt đất một lần. Sau đó tôi nhìn xung quanh, phát hiện người giám sát đã mất tích. Tôi thở phào nhẹ nhõm, đang định quay về, nhưng lại phát hiện giám đốc đứng trước cửa bếp sau, nhìn chằm chằm vào tôi. Trên cửa bếp phía sau, cửa hàng đó cấm ngoại trừ nhân viên cửa hàng. Dòng chữ lớn biểu thị sự xâm nhập của bất kỳ sinh vật nào đặc biệt. Biển báo cũng đang lan tỏa ra phía ngoài một làn sương mù kỳ lạ. Khuôn mặt giám sát viên đầy giận dữ, hình như vẫn chưa sạch. Lấy cây lau nhà cho thêm một chút nước để lau lại đi. Tôi tức anh ta đến mức cái mỏ cũng giật giật, nhưng không thể nói chuyện. Tôi cầm cây lau nhà đi về phía bồn rửa tay, tê liệt mở vòi nước. Tôi đột nhiên phát hiện có gì đó không ổn. Làm gì có nước sạch chảy ra từ vòi nước chứ? Rõ ràng là máu mà.